Tiếp tục tình hình đối đầu ở Đông Âu, một nghị sĩ châu Âu mới đây nói rằng Tổng thống Zelensky đưa người dân Ukraine vào cảnh tang thương, đồng thời kêu các bên đàm phán hòa bình. Trong khi đó, Mỹ cam kết bảo vệ các nước Baltic nếu bị Nga tấn công. Trong một động thái tích cực hiếm hoi, Nga và Ukraine vừa trao đổi thêm hơn 100 tù binh chiến tranh. Một chuyên gia của Nga cũng vừa đưa ra cảnh báo cứng rắn với Nhật Bản liên quan đến chương trình vũ khí siêu thanh. Bên cạnh đó, các máy bay chiến đấu có khả năng mang tên lửa hạt nhân của Nga đang hoạt động tại nhiều vùng biển quốc tế. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Anh vạch ra những lựa chọn hiếm hoi để Tổng thống Putin duy trì cuộc chiến ở Ukraine. Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của Iran trong 10 năm. Iran bác bỏ có liên hệ với thủ lĩnh Al-Qaeda. Sách trắng quốc phòng Hàn Quốc gọi Triều Tiên là kẻ thù. Lãnh đạo đối lập Hàn Quốc có nguy cơ bị bắt vì tham nhũng. Khách nước ngoài đến Nhật tăng mạnh trong tháng 1 2023. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Nghị sĩ Mick Wallace, thành viên Quốc hội châu Âu, đại diện cho đoàn Ireland, mới đây đã có bài phát biểu đáng chú ý tại cơ quan này liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine. Đứng trước Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cùng rất nhiều nghị sĩ khác, ông nói, chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine là bất hợp pháp và không thể tha thứ. Nhưng châu Âu cũng mắc phải sai lầm không thể tha thứ khi để cho cuộc chiến này kéo dài. Thay vì kêu gọi hòa bình và tác động để thương lượng, chúng ta ngày càng lún sâu vào xung đột mà không quan tâm đến hậu quả. Chúng ta còn kêu gọi và khuyến khích Ukraine tấn công bán đảo Crimea. Điều này thật điên rồ, chỉ kích hoạt một cuộc chiến hạt nhân tiềm năng. Tổng thống Zelensky liên tục đưa ra các đòi hỏi bất tận về vũ khí, nhưng không nói một từ nào về hòa bình. Biết bao nhiêu người dân Ukraine nữa bị ông ấy đưa vào cảnh tàn sát đau thương. Trước khi có thể ngồi vào bàn đàm phán, rất nhiều người dân châu Âu đã và đang mất việc, mất nhà. Cuối cùng, tôi muốn biết điều gì xảy ra ở Đức, trái tim của châu Âu. Thủ tướng Scholz từng nói, không thể có hòa bình ở châu Âu nếu không tương tác với Nga. Lúc đầu Đức chỉ gửi mũ bảo hiểm, bây giờ các bạn gửi xe tăng Leopard để hạ sát người Nga. Tôi lo lắng cho tương lai châu Âu. Được biết, mấy ngày trước, cựu Thủ tướng Silvio Berlusconi cũng chỉ trích ông Zelensky. Chính trị gia cao tuổi của nước Ý nói, nếu tôi vẫn làm thủ tướng, tôi sẽ không gặp ông Zelensky. Rõ ràng cuộc chiến cũng có lỗi của ông ấy. Nếu ông ấy không tấn công Donbass, không áp đặt các biện pháp khắt khe với người dân nói tiếng Nga ở đây, thì cuộc chiến đâu có xảy ra. Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin mới đây cho biết họ luôn sẵn sàng bảo vệ các quốc gia Baltic là Estonia, Latvia và Litva nếu được yêu cầu và sẽ duy trì sự hiện diện quân sự trong khu vực. Chúng tôi cam kết với Điều 5, bạn có thể tin tưởng vào điều đó. Ông Austin nói, đề cập đến Điều 5 trong hiến chương NATO, rằng mỗi thành viên của liên minh phải bảo vệ lẫn nhau nếu bị tấn công. Phát biểu tại Tallinn trong cuộc hội đàm với các lãnh đạo Estonia, ông khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục duy trì sự hiện diện quân sự liên tục và luân phiên trong khu vực. Ba quốc gia vùng Baltic, láng giềng của Nga và Belarus, từng nằm dưới sự quản lý của Moscow, nhưng hiện là một phần của NATO và Liên minh châu Âu. Bộ trưởng Quốc phòng Estonia Hanno Becker cho biết, nước ông đang làm việc để ngăn chặn trường hợp bị tấn công nếu Nga không dừng lại ở Ukraine. Ông nói, răn đe là từ khóa duy nhất ở đây. Đó chính là lý do tại sao NATO đang đưa ra các kế hoạch phòng thủ ở khu vực, với hy vọng sẽ được thông qua tại Hội nghị Thượng đỉnh NATO ở Vilnius vào tháng 7 này. Kể từ năm 2019, Hoa Kỳ đã triển khai các nhóm luân phiên gồm 500 binh sĩ và thiết bị ở Litva. Tháng 12 năm 2022, Hoa Kỳ công bố một trung đội vận hành hệ thống pháo HIMARS và một đại đội bộ binh sẽ đóng ở Estonia. NATO đã triển khai 3 tiểu đoàn đa quốc gia ở mỗi nước Baltic kể từ năm 2017. Sự hiện diện liên tục của các binh sĩ đóng vai trò như một dây dẫn cho lực lượng phản ứng lớn hơn nếu Nga tấn công các quốc gia thành viên NATO. Đức cam kết tăng viện trợ trong vòng 10 ngày cho các quốc gia Baltic trường hợp bị đe dọa xâm lược. Ông Austin ở Tallinn cũng nhắc lại rằng Hoa Kỳ sẽ hỗ trợ Ukraine về thiết bị quân sự, đồng thời hy vọng Nga sẽ tiếp tục tổn thất do binh sĩ nước này được trang bị kém và đào tạo kém. Ông nói, cuộc chiến này sẽ tiếp tục và chúng tôi sẽ làm mọi thứ có thể để đảm bảo rằng chúng tôi đang cung cấp cho Ukraine phương tiện giành chiến thắng.
Nga và Ukraine đã trao đổi 101 tù nhân chiến tranh trong đợt trao đổi tù nhân mới nhất vào hôm thứ Năm 16 tháng 2, thông tin được cả hai phía cho biết. Trong thông báo của Bộ Quốc phòng Nga có đoạn, máy bay của lực lượng vận tải quân sự Nga sẽ đưa các quân nhân được thả về Moscow để điều trị và phục hồi chức năng ở các cơ sở y tế của Bộ Quốc phòng. Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Andriy Yermak, đã đăng tải hình ảnh của rất nhiều quân nhân Ukraine tạo dáng chụp hình sau khi được trả tự do. Ông nói 100 quân nhân và một thường nhân đã được Nga trao trả. Ông Andriy Yermak cho biết trên Telegram, gần như tất cả những người này đều tham gia bảo vệ thành phố phía Mariupol trước khi rơi vào tay lực lượng Nga. Đầu tháng này, Tổng thống Zelensky nói, kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột vào tháng 2 năm ngoái, Ukraine đã nỗ lực để 1.762 đàn ông và phụ nữ bị phía Nga bắt giữ được trao trả. Quốc phòng Nhật Bản được cho là đang tìm cách mua vũ khí siêu thanh tầm xa và tên lửa hành trình Tomahawk từ Mỹ. Chuyên gia quân sự Nga Alexei Lenkov đã giải thích với Sputnik lý do động thái này có thể khiến Tokyo lãnh hậu quả tồi tệ. Theo ông Lenkov, Nhật Bản đang nghiên cứu công nghệ siêu thanh với Mỹ với lý do tự vệ, dù Washington xem đây là khí tài dùng để tấn công. Tên lửa siêu thanh tầm xa có thể bắn tới 3.000 km. Khi được đặt trên lãnh thổ Nhật Bản, toàn bộ vùng viễn đông của Nga, bán đảo Kamchatka, toàn bộ Triều Tiên và hầu hết lãnh thổ Trung Quốc đều sẽ nằm trong phạm vi tấn công của chúng. Do đó, nỗ lực trang bị khí tài uy lực mới có thể khiến Tokyo bị Bình Nhưỡng, Bắc Kinh và Moscow để mắt nhiều hơn. Chuyên gia quân sự Nga nói thêm, Tokyo tin tên lửa siêu thanh sẽ giúp họ tự vệ, nhưng đây là ý nghĩ ngây thơ, thậm chí là điên rồ. Chúng có thể dẫn Nhật Bản đến ngày tận thế. Nếu Nhật Bản cố thể hiện sức mạnh của mình một lần nữa, hoặc tham gia vào các kịch bản quân sự của Mỹ, nước này sẽ có nguy cơ mất toàn bộ lãnh thổ do Trung Quốc, Triều Tiên tấn công trả đũa. Trước đó, Bộ Ngoại giao Nga cũng tuyên bố sẽ đáp trả Nhật Bản nếu có bất kỳ mối đe dọa nào đối với vùng Viễn Đông, bao gồm việc Tokyo triển khai tên lửa siêu thanh trên các đảo. Ông Lenkov cũng nói rằng Nhật Bản đang đóng góp mọi nghiên cứu về vũ khí siêu thanh cho Mỹ. Washington cũng đang tập hợp nguồn lực của mọi quốc gia thành viên NATO để phát triển công nghệ này. Vị chuyên gia Nga nhận định, Tokyo ngày càng bị thu hút vào các hoạt động của khối NATO, giữa lúc liên minh quân sự không còn gói gọn hoạt động ở châu Âu nữa. Có khả năng Nhật Bản sẽ trở thành một trong những nước đầu tiên gia nhập NATO ngoài châu Âu và Bắc Mỹ. Bộ Quốc phòng Nga vào tối 14 tháng 2 công bố video các máy bay ném bom chiến lược hạng nặng Tu-160 thực hiện chuyến bay định kỳ. Moscow cho biết những chuyến bay này tiến hành ở các vùng nước trung lập thuộc biển Barents và biển Na Uy. Hai máy bay Tu-160 làm nhiệm vụ trên không trung khoảng 13 giờ. Các máy bay này có thể mang theo đến 12 tên lửa hạt nhân tầm ngắn. Đoạn video được công bố một ngày sau khi Moscow cho biết máy bay ném bom chiến lược Tu-95MC có khả năng hạt nhân cũng vừa thực hiện 7 giờ bay trên biển Bering, vùng biển nằm giữa Nga và Mỹ. Cụ thể, hoạt động của các máy bay ném bom này diễn ra ở vùng nước trung lập thuộc biển Sochi và biển Okhotsk, gần vùng viễn đông của Nga. Các máy bay ném bom được hộ tống bởi tiêm kích Su-30. Quân đội Hoa Kỳ cho biết lực lượng thuộc Bộ Chỉ huy Phòng không Bắc Mỹ đã phát hiện các máy bay Nga và triển khai thêm tiêm kích để theo dõi khi chúng tiến vào không phận quốc tế gần bang Alaska. Mỹ cho biết vụ việc diễn ra vào ngày 13 tháng 2. Các máy bay Nga không đi vào không phận Mỹ hay Canada và không gây ra mối đe dọa. Theo Reuters, quân đội Hoa Kỳ và Canada đang cảnh giác cao độ sau khi 4 vật thể bay đã bị bắn hạ liên tiếp trên bầu trời Bắc Mỹ trong 2 tuần qua, bao gồm một khinh khí cầu bay lạc từ Trung Quốc. Dù vậy, Bộ Chỉ huy Phòng không Bắc Mỹ nói rõ các máy bay Tu-95MC của Nga không liên quan gì đến các vật thể bay. Theo Reuters, dù trước đây, Nga thường xuyên đưa máy bay chiến đấu đến biển Bering, nhưng các nước láng giềng của Moscow hiện giờ tỏ ra lo ngại hơn sau khi quan hệ ở khu vực trở nên căng thẳng vì xung đột Ukraine. Song song đó, các nước NATO cũng lưu ý theo dõi việc Nga tăng cường tập trận trong những năm gần đây. Moscow đã mở rộng và cải tạo cơ sở hạ tầng ở khu vực băng giá này. Bộ Quốc phòng Nga cho biết các máy bay tầm xa của họ thường xuyên tiến hành chuyến bay định kỳ ở vùng nước trung lập thuộc Bắc Băng Dương, Bắc Đại Tây Dương, Biển Đen, Biển Baltic và Thái Bình Dương. Giữa lúc có nhiều dấu hiệu cho thấy xung đột ở Ukraine đang lên đỉnh điểm, một quan chức Anh nhận định rằng Nga đang chịu tổn thất nặng nề. Do đó, Tổng thống Vladimir Putin có rất ít lựa chọn để tiếp tục duy trì cuộc chiến. Ngoài ra, cũng có khả năng ông chủ Điện Kremlin sẽ chọn cách rút quân và ngăn cản hàng nghìn công dân phải hy sinh. Hôm 16 tháng 2, truyền thông Ukraine Urinform đã đăng tải một số đánh giá của ông Ian Stopes, cố vấn quân sự cấp cao của phái đoàn Vương quốc Anh tại OSCE. Cụ thể, trong bài phát biểu tại Diễn đàn Hợp tác An ninh ở Viên vào hôm 15 tháng 2, ông Stopes nhấn mạnh, trong 2 tuần qua, Nga được cho là đã hứng chịu tỷ lệ thương vong cao nhất kể từ khi xung đột ở Ukraine nổ ra. Các nhà lãnh đạo quân đội Nga có khả năng đã triển khai phần lớn lực lượng dự bị trong đợt huy động một phần binh sĩ của mình.
Theo quan chức Anh, ông Putin dường như đang có rất ít lựa chọn để có thể duy trì cuộc chiến. Một trong số đó là tiếp tục chiến đấu mạnh mẽ, dù điều này sẽ khiến lực lượng kiệt quệ. 2 là thu hẹp các mục tiêu đặt ra trong chiến dịch quân sự đặc biệt. 3 là tiếp tục huy động thêm quân. Mặt khác, ông Stubbs nói, Tổng thống Putin vẫn có thêm một lựa chọn khác, đó là kết thúc cuộc chiến ngay lập tức, rút toàn bộ lực lượng Nga ra khỏi lãnh thổ của Ukraine. Khi đó, ông ấy sẽ chấm dứt việc hàng nghìn người dân Nga phải hy sinh một cách vô nghĩa. Bên cạnh các phân tích trên, quan chức Anh vẫn nhấn mạnh rằng cung cấp cho Ukraine mọi hỗ trợ cần thiết vẫn là con đường nhanh nhất và duy nhất để chạm đến nền hòa bình một cách công bằng và lâu dài. Ông Stubbs khẳng định, Vương quốc Anh đang hợp tác với Ukraine để tái cấu trúc và xây dựng lực lượng phòng vệ trong dài hạn. London sẽ hỗ trợ Kiev trong nỗ lực bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ. Trước đó, Phó đại diện thường trực của Ukraine tại các tổ chức quốc tế ở Viên, Natalia Kostenko thông tin, giao tranh ở Valeda là một trong những trận chiến khó khăn nhất đối với lực lượng vũ trang Nga kể từ khi bùng nổ xung đột. Sau trận đánh, Nga đã mất gần như toàn bộ lữ đoàn bộ binh thủy quân lục chiến 5.000 người, cũng như ít nhất 130 đơn vị thiết bị quân sự, bao gồm 36 xe tăng, chỉ trong vòng một tuần. Trước đó, có thông tin cho rằng, chỉ riêng trong trận chiến Soledar, Nga đã mất nhiều binh sĩ hơn trong 2 cuộc chiến Chechnya. Theo Bộ Thương mại Trung Quốc, nước này vẫn là đối tác buôn bán lớn nhất của Iran trong năm 2022, nghĩa là đã 10 năm liên tục giữ vị trí trên. Thương mại Trung Quốc-Iran đạt tổng cộng 158 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022, tăng 7% so với năm 2021. Bà Su Yuting, phát ngôn viên của Bộ Thương mại cho biết trong một cuộc họp báo hôm thứ Năm ngày 16 tháng 2, Tổng thống Cộng hòa Hồi giáo Iran Ebrahim Raisi đang có chuyến thăm cấp nhà nước 3 ngày tới Trung Quốc, bắt đầu từ ngày 14 tháng 2. Theo bà Su, trong chuyến thăm của Tổng thống Raisi, Trung Quốc và Iran đã trao đổi quan điểm về việc thúc đẩy hợp tác kinh tế và thương mại, tiến tới đạt được một loạt kết quả tích cực. Bà nói, trong các bước tiếp theo, chúng tôi sẽ làm việc với Iran để thực hiện sự đồng thuận quan trọng mà hai nguyên thủ đã đạt được trong lĩnh vực kinh tế và thương mại, như nhập khẩu nhiều hơn các sản phẩm chất lượng cao từ Iran và hợp tác xây dựng sáng kiến vành đai và con đường. Bà Su cũng thông tin, Trung Quốc sẽ tăng cường hợp tác đa phương giữa hai nước trong các khuôn khổ quốc tế, bao gồm Tổ chức Hợp tác Thượng Hải và tạo động lực tăng trưởng mới để làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Iran phủ nhận lời cáo buộc của Hoa Kỳ rằng thủ lĩnh Al-Qaeda, Sheikh al-Aden, đang làm việc tại nước này. Ngoại trưởng Hossein Amirabdollahian viết trên Twitter như vậy vào hôm thứ Năm ngày 16 tháng 2, một ngày sau khi Washington đồng tình với tuyên bố của Liên Hợp Quốc xác định Aden đang ở Iran. Ông Amirabdollahian viết, tôi khuyên các quan chức Nhà Trắng dừng chơi trò chơi đã thất bại của mình, dừng bị ám ảnh bởi Iran. Đưa tin về thủ lĩnh Al-Qaeda có liên hệ với Iran là điều nực cười. Theo một báo cáo mới của Liên Hợp Quốc, Sheikh Aden, cựu sĩ quan lực lượng đặc biệt Ai Cập, là thành viên cấp cao của Al-Qaeda. Mỹ treo thưởng 10 triệu đô la cho ai giúp bắt giữ. Ông này hiện là thủ lĩnh chưa được kiểm chứng của nhóm. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ cho biết hôm thứ Tư ngày 15 tháng 2 rằng họ đồng ý với các đánh giá của Liên Hợp Quốc rằng Sheikh Aden đang ở Iran. Đối tượng Aden bị bồi thẩm đoàn Hoa Kỳ truy tố và buộc tội vào tháng 11 năm 1998 liên quan đến vụ đánh bom vào Đại sứ quán Hoa Kỳ ở Tanzania và Kenya, làm thiệt mạng 224 thường dân và bị thương hơn 5.000 người khác. Sau các vụ đánh bom ở châu Phi, cựu trung tá quân đội Ai Cập đã chuyển đến Đông Nam Iran, nơi ông sống dưới sự bảo vệ của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo. Đối tượng và các thủ lĩnh Al-Qaeda khác bị Iran quản thúc tại gia vào tháng 4 năm 2003. Tehran đã thả đối tượng trên và 4 người khác để đổi lấy một nhà ngoại giao Iran bị bắt cóc ở Yemen không lâu sau đó. Hàn Quốc gọi Triều Tiên là kẻ thù trong tài liệu quốc phòng 2 năm một lần được công bố hôm thứ Năm ngày 16 tháng 2. Đây là lần đầu tiên sau 6 năm Hàn Quốc dùng lại câu chữ này khi căng thẳng hai bên ngày càng trầm trọng. Triều Tiên đã tiến hành nhiều vụ thử tên lửa vào năm 2022, bao gồm cả các cuộc tấn công hạt nhân mô phỏng vào Hàn Quốc. Đáp lại, chính phủ bảo thủ của Hàn Quốc do Tổng thống Yoon suk yeol lãnh đạo đã tìm kiếm một cam kết an ninh mạnh mẽ hơn từ Hoa Kỳ và tăng cường khả năng phản ứng của mình. Những mô tả về Triều Tiên trong sách trắng quốc phòng của Hàn Quốc phản ánh mối quan hệ rạn nứt giữa hai miền. Các tài liệu trước đây của Hàn Quốc gọi Triều Tiên là kẻ thù chính, kẻ thù hiện tại hoặc kẻ thù trong thời kỳ đối đầu với miền Bắc. Nhưng họ tránh những đề cập như vậy khi quan hệ hai miền được cải thiện.
Tài liệu cũng lưu ý vào tháng 12 năm 2022, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã gọi Hàn Quốc là kẻ thù không thể nghi ngờ của chúng ta trong một bài phát biểu tại cuộc họp của Đảng Lao động. Tài liệu cũng trích dẫn luật pháp của Triều Tiên được sửa đổi, cho phép sử dụng vũ khí hạt nhân để phủ đầu cho một loạt các tình huống. Tài liệu nói chương trình hạt nhân và khiêu khích của Triều Tiên đang đe dọa nghiêm trọng đến an ninh của Hàn Quốc. Chính sách quốc phòng của Hàn Quốc bao gồm chuẩn bị đối phó các mối đe dọa và khả năng tấn công của Triều Tiên, ngăn chặn chiến tranh, góp phần vào tương lai hòa bình thống nhất trên bán đảo. Triều Tiên chưa phản ứng với thuật ngữ kẻ thù được hồi sinh trong sách trắng quốc phòng của Hàn Quốc, mặc dù họ thường đả kích nhãn hiệu này trong quá khứ, gọi đó là hành động khiêu khích, thể hiện sự thù địch của Hàn Quốc. Hàn Quốc lần đầu tiên gọi Triều Tiên là kẻ thù vào năm 1995, một năm sau khi Triều Tiên đe dọa biến Seoul thành biển lửa, thuật ngữ mà Triều Tiên đã nhiều lần sử dụng khi căng thẳng bùng lên với Hàn Quốc. Trong thời kỳ hòa hoãn liên triều vào những năm 2000, Hàn Quốc ngừng sử dụng những thuật ngữ như vậy, nhưng hồi sinh chúng sau khi 50 thủy thủ của Hải quân thiệt mạng trong một vụ tấn công bằng ngư lôi bị nghi của Triều Tiên vào năm 2010. Hàn Quốc một lần nữa tránh sử dụng chữ kẻ thù khi Tổng thống tiền nhiệm theo chủ nghĩa tự do là ông Moon Jae-in mong muốn hòa giải nhiều hơn với Triều Tiên. Các tài liệu quốc phòng được công bố trong nhiệm kỳ 2017 đến 2022 của ông Moon không đề cập đến Triều Tiên, chỉ nói chung chung rằng quân đội Hàn Quốc coi bất kỳ lực lượng nào đe dọa và vi phạm chủ quyền, lãnh thổ, con người và tài sản của Hàn Quốc đều là kẻ thù. Ông Yoon, người nhậm chức vào tháng 5 năm 2022, đã thề sẽ đáp trả nghiêm khắc đối với các hành động khiêu khích của Triều Tiên. Hạ nghị sĩ Lee Jae-myung, chủ tịch Đảng Dân Chủ Hàn Quốc và là ứng cử viên tổng thống năm ngoái, đang phải đối mặt với khả năng bị bắt giữ vì các tranh cãi tham nhũng từ thời còn làm thị trưởng thành phố Songnam và tỉnh trưởng tỉnh Gyeonggi. Văn phòng điều tra chống tham nhũng của cơ quan công tố Seoul hôm thứ Năm ngày 16 tháng 2 đã đệ trình yêu cầu bắt giữ ông Lee lên tòa án quận trung tâm Seoul 1 năm 4 tháng sau cuộc điều tra được mở vào tháng 9 năm 2021. Ông Lee, khi giữ chức vụ đứng đầu hai địa phương trên, bị cáo buộc làm rò rỉ bí mật và giao các dự án bất động sản công cho một số nhà phát triển tư nhân. Điều này cho phép các cộng sự chủ chốt của ông, 3 người trong số họ đã bị bắt và truy tố, cùng nhau thu về ít nhất 788 tỷ won, tương đương 615 triệu đô la lợi nhuận. Ông cũng đối mặt cáo buộc nhận ít nhất 13 tỷ won tiền tài trợ từ 4 công ty cho một đội bóng do văn phòng thành phố Songnam, tỉnh Gyeonggi điều hành để đổi lấy những đặc quyền, chẳng hạn như thay đổi giấy phép xây dựng hoặc sử dụng đất. Nói chuyện với các phóng viên, ông Lee một lần nữa phủ nhận mọi cáo buộc, gọi động thái mới nhất của các công tố viên là phản ánh một chế độ độc tài. Ông nói luật pháp đã sụp đổ do mong muốn loại bỏ đối thủ chính trị của Tổng thống Yoon suk yeol. Ông Lee đã tranh cử với ông Yoon trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2022 và thua với cách biệt mong manh 0,73%. Sau đó, ông so sánh ông Yoon với nhà độc tài Chun Doo-hwan, người nắm quyền thông qua đảo chính quân sự và tại vị trong 8 năm cho đến năm 1988. Sau khi lên nắm quyền năm 1980, ông Chun bỏ tù ông Kim Dae-jung, người sau này trở thành chủ tịch Đảng Dân Chủ. Việc bắt giữ ông Lee, một nhà lập pháp đương nhiệm, cần có sự đồng ý của Quốc hội trước khi tòa án đưa ra quyết định. Hiện nay, không có khả năng lệnh bắt giữ sẽ được thông qua tại Quốc hội bởi hơn một nửa số ghế do Đảng Dân Chủ nắm giữ. Trong một cuộc họp khẩn được triệu tập sau yêu cầu của các công tố viên, các lãnh đạo Đảng Dân Chủ đã nói rằng họ sẽ đảm bảo Quốc hội không thông qua yêu cầu bắt giữ ông Lee. Lượng du khách nước ngoài ước tính đến Nhật Bản vào tháng 1 năm 2023 đã tăng khoảng 130.000 so với tháng trước, lên gần 1,5 triệu lượt, theo dữ liệu của chính phủ công bố hôm 15 tháng 2. Nguyên nhân gia tăng này nhờ kỳ nghỉ Tết Nguyên đán và các biện pháp nới lỏng Covid-19 ở nhiều quốc gia. Khách du lịch từ Đông Á, bao gồm Hàn Quốc và Đài Loan, chiếm 2/3, tức khoảng 1 triệu. Con số này vẫn thấp hơn 43,3% so với trước đại dịch vào tháng 1 năm 2019. Tổng số du khách Trung Quốc là 31.200 người, giảm 95,9% so với trước khi dịch bệnh bùng phát. Về thứ tự, du khách đến từ Hàn Quốc chiếm tỷ trọng lớn nhất với 565.200 người, tiếp theo là Đài Loan 259.300 người và Hồng Kông 151.900 người. Hoa Kỳ đứng thứ tư với 88.100 người. Trung Quốc đứng thứ 8 nhưng đã được dự báo sẽ tăng mạnh trong thời gian tới do đất nước tỷ dân đã mở cửa và người dân đang háo hức du lịch trở lại.
Nhật Bản đang lên kế hoạch nới lỏng các biện pháp phòng chống Covid-19 đối với du khách đến từ Trung Quốc. Hiện tại, tất cả du khách đến Nhật Bản bằng chuyến bay trực tiếp từ Trung Quốc đại lục đều phải xét nghiệm khi hạ cánh. Chính phủ cũng có kế hoạch tiếp tục yêu cầu người nhập cảnh từ Trung Quốc xuất trình kết quả xét nghiệm âm tính với Covid-19 trong vòng 72 giờ trước khi khởi hành. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.